Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at Vietnamesepod101.com. Xin chào các bạn, tôi là Linh, rất vui được gặp lại. Hello everyone, this is Linh and welcome back. Summer has come and today we will talk about 10 things to do in the summer in Vietnam. Are you ready? Đi du lịch nước ngoài. Đi du lịch nước ngoài. To travel abroad. Đi du lịch nước ngoài. To travel abroad. Đi du lịch nước ngoài. Hey guys, I'm traveling abroad. Yes, I'm in the Philippines now, and if you prepare for the trip like that, you have to do so many things. What to do, where to stay, passport, money, right? And if you plan for the trip like that, why don't do it now? So in sentence, hè này cả gia đình tôi sẽ đi du lịch nước ngoài. This summer, my whole family will travel abroad. Hè này cả gia đình tôi sẽ đi du lịch nước ngoài. Hè này cả gia đình tôi sẽ đi du lịch nước ngoài. Or something else. Đi du lịch nước ngoài là mục tiêu của tôi hè này. To travel abroad is my target this summer. Đi du lịch nước ngoài là mục tiêu của tôi hè này. Let's go. Thư giãn tại bãi biển. Thư giãn tại bãi biển. To relax at the beach. Thư giãn tại bãi biển. To relax at the beach. Thư giãn tại bãi biển. Everybody enjoys swimming, eating seafood, or playing game at the beach, but actually I only enjoy relaxing at the beach because it's very relaxing, very peaceful, very chilling, and I've been living in the city for so long, that's why I really enjoy traveling to the beach just to relax. And in sentence you can say họ đang thư giãn tại bãi biển. They are relaxing at the beach. Họ đang thư giãn tại bãi biển. Họ đang thư giãn tại bãi biển. Or you can say mọi người thích đi bơi, nhưng tôi chỉ thích thư giãn tại bãi biển. Everybody enjoys swimming, but I only enjoy relaxing at the beach. Mọi người thích đi bơi, nhưng tôi chỉ thích thư giãn tại bãi biển. Mọi người thích đi bơi, nhưng tôi chỉ thích thư giãn tại bãi biển. Học tiếng Việt với Vietnamesepod101.com. Học tiếng Việt với Vietnamesepod101.com. To learn Vietnamese with Vietnamesepod101.com. Học tiếng Việt với Vietnamesepod101.com. To learn Vietnamese with Vietnamesepod101.com. If you are planning to travel to Vietnam, or if you love Vietnamese culture, or you want to explore more about Vietnam, why don't you visit the website Vietnamesepod101.com to learn Vietnamese? And you actually can introduce this website to your friend or your families, and in sentence you can say tôi sẽ ghé thăm trang Vietnamesepod101.com để học tiếng Việt trước khi đi du lịch Việt Nam. I will visit the website Vietnamesepod101.com before traveling to Vietnam to study Vietnamese. Tôi sẽ ghé thăm trang Vietnamesepod101.com để học tiếng Việt trước khi đi du lịch Việt Nam. Tôi sẽ ghé thăm trang Vietnamesepod101.com để học tiếng Việt trước khi đi du lịch Việt Nam. Học nấu món ăn Việt Nam. Học nấu món ăn Việt Nam. To learn to cook Vietnamese food. Học nấu món ăn Việt Nam. To learn to cook Vietnamese food. Học nấu món ăn Việt Nam. I really like Vietnamese food because Vietnamese food is very tasty, very easy to cook, and very healthy as well. That's why you can see Vietnamese people, they have very slim and thin body, but actually very strong because the way they cook is very healthy, and also the ingredients are very good, very fresh and very tasty. So if you want to learn how to cook Vietnamese food, or if you want to try Vietnamese food, why don't you come to Vietnam this summer? In sentence, hè này tôi sẽ đến Việt Nam để học nấu món ăn Việt Nam. This summer I will travel to Vietnam to learn how to cook Vietnamese food. Hè này tôi sẽ đến Việt Nam để học nấu món ăn Việt Nam. Hè này tôi sẽ đến Việt Nam để học nấu món ăn Việt Nam. Nướng thịt ngoài trời. Nướng thịt ngoài trời. To have a barbecue. Nướng thịt ngoài trời. To have a barbecue. Nướng thịt ngoài trời. Nướng thịt ngoài trời.
Everybody likes barbecue because it's so much fun and the food is really good. I love it. And if you are traveling to Vietnam, there are so many places they prepare for you the place to have your own barbecue. And you just prepare your own food. You will have a barbecue outdoor with your friends. And if someone asks you to come to their place to have a barbecue together, they would say, hôm nay hãy đến nhà tôi, chúng ta sẽ có nướng thịt ngoài trời. Let's come to my place today. We will have outdoor barbecue. Hôm nay hãy đến nhà tôi, chúng ta sẽ có nướng thịt ngoài trời. Hôm nay hãy đến nhà tôi, chúng ta sẽ có nướng thịt ngoài trời. Or you can say to your friends, tôi rất thích nướng thịt ngoài trời với bạn bè. I really like outdoor barbecue with friends. Tôi rất thích nướng thịt ngoài trời với bạn bè. Tôi rất thích nướng thịt ngoài trời với bạn bè. And please don't forget to throw trash in the right place. Tiệc tùng thâu đêm. Tiệc tùng thâu đêm. To party all night. Tiệc tùng thâu đêm. To party all night. Tiệc tùng thâu đêm. Tiệc tùng thâu đêm. Okay, partying is one of the best part in summer, right? Drinking, meeting friends, meeting new people. And especially when you are traveling in Vietnam in the summer, there are a lot of music festival and they invite popular DJ all over the world to perform in the big concert. And let me tell you, the ticket is very affordable compared with another big countries or in Western countries. So why don't you come to Vietnam this summer and enjoy a big music festival there and party all night? So you can say in Vietnamese, tôi và các bạn đã tiệc tùng thâu đêm cuối tuần trước. My friends and I have parties all night last weekend. Đi bộ đường dài. Đi bộ đường dài. To go hiking. Đi bộ đường dài. To go hiking. Đi bộ đường dài. You know, to go hiking is really good for your body, especially when you are traveling and you spend a lot of time on the way. So you better exercise a little bit so you can get a healthy body. And let me tell you, in Vietnam, if you travel to Sapa or if you pass by Đèo Hải Vân, the views is amazing and it would blow you away. Let me tell you that. So let's come to Vietnam and try to go for a hike. When you go along the way, you can see the whole beautiful, nice view. In Vietnamese, you can say, bố tôi rất thích đi bộ đường dài. My dad likes going for a hike a lot. Bố tôi rất thích đi bộ đường dài. Bố tôi rất thích đi bộ đường dài. So let's come to Vietnam and try to go for a hike. Làm thêm. Làm thêm. To work a part-time job. Làm thêm. To work a part-time job. Làm thêm. Làm thêm. Nowadays, Vietnamese students, they really like to work a part-time job, especially in summer, because they have free time and they can have more income, or they can have more experiences, especially when they are going to graduate university or high school soon. So, for example, me this summer, I teach Vietnamese as a part-time job, and in Vietnamese, I can say, dạy tiếng Việt là công việc làm thêm của tôi hè này. Teaching Vietnamese is my part-time job this summer. Dạy tiếng Việt là công việc làm thêm của tôi hè này. Dạy tiếng Việt là công việc làm thêm của tôi hè này. Or hè này tôi sẽ đi làm thêm. I will work a part-time job this summer. Hè này tôi sẽ đi làm thêm. Hè này tôi sẽ đi làm thêm. I will work a part-time job this summer. Vui chơi với bạn bè. Vui chơi với bạn bè. To have fun with friends. Vui chơi với bạn bè. To have fun with friends. Vui chơi với bạn bè. Summer vacation, no homework, no school, not at all, a lot of free time. And we have also đi du lịch nước ngoài, tiệc tùng thâu đêm, thịt nướng ngoài trời, thư giãn tại bãi biển, có một làn da rám nắng. Absolutely, summer is the best season to have fun with friends. And in Vietnamese, you can say, mùa hè là mùa tuyệt vời nhất để vui chơi với bạn bè. Summer is the best season to have fun with friends. Mùa hè là mùa tuyệt vời nhất để vui chơi với bạn bè. Mùa hè là mùa tuyệt vời nhất để vui chơi với bạn bè. Ở trong nhà và lướt mạng. Ở trong nhà và lướt mạng. To stay inside and browse the internet. Ở trong nhà và lướt mạng. To stay inside and browse the internet. Ở trong nhà và lướt mạng. Ở trong nhà và lướt mạng.
Okay, some people they don't like to hang out in the summer because it's hot and it's sunny, and they prefer just to stay inside and browse the internet for shopping online or watching movie. And yes, everybody has different hobbies. So in Vietnamese, you can say cô ấy chỉ ở nhà và lướt mạng cả ngày. She just stays inside and browses the internet the whole day. Cô ấy chỉ ở nhà và lướt mạng cả ngày. Cô ấy chỉ ở nhà và lướt mạng cả ngày. Or you can say to your friends, tôi thích ở nhà và lướt mạng để mua sắm trực tuyến. I prefer to stay inside and browse the internet for shopping online. Tôi thích ở nhà và lướt mạng để mua sắm trực tuyến. Tôi thích ở nhà và lướt mạng để mua sắm trực tuyến. Okay, we just had 10 things to do in the summer in Vietnam, and I hope you enjoy it. Do you have any experience spending the summer in Vietnam before? Please let me know in the comment below. And don't forget to like the video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to learn more Vietnamese. I am Linh and thank you so much for watching the video, and see you next time. Xin chào và hẹn gặp lại.